kia nó không hút rồi mà có cái gì làm trời làm cái này lạnh chú à. Mình không để mình không để cái mền nào bự bự ở đây cho chú ha cô. cái mền ông xếp chứ. Đây quý vị ơi, đây là nơi mà Quốc Thành đã được anh em đồng đạo cùng với tất cả anh em giới thiệu tới đây để cho chú này bị giống như là căng thẳng vậy đó, không mặc đồ gì hết. Có bà cô đây nè, được là bà chị của chú này nè, được giới thiệu nè. Kính chào cô. Dạ. Cô là gì của chú này cô? Dạ là Chị hả? Dạ. Dạ, chú này bị gì mà không mặc đồ gì hết mà ở đây gì cô? Dạ chú bị bệnh hồi năm 27 tuổi tới giờ. Rồi từ giờ chú bị bệnh không biết sao trần truồng vậy. Sao kỳ với cô, sao mà trần truồng ở đây rồi vậy, rồi mưa gió này kia rồi sao cô? Mưa gió thì giờ khổ quá, lấy cái mấy con su cây đất thôi chứ không biết sao giờ. Ủa rồi cô có mặc đồ cho chú không? Mặc chú cô không chịu luôn. Dạ, gọi là cô có thể là kể rõ sự tình là chú bị cái gì mà sao mà vậy không cô? Chú đi trên cũng như đi núi Sập đi chú cắt lúa đó. Dạ. Rồi chú đi về cái chú nó gặp cục lửa trên trời dữ dằn. Dạ. Xuống bây giờ chú phát bệnh luôn. Dạ, ghê cô. Dạ. Dạ. Là lúc đó là chú có nói chuyện gì này kia với cô không? Hồi mới về thì chú có nói vậy đó, chú nói là chú bị thấy vậy đó. Rồi chú rồi tới giờ là cũng như mới năm đầu 27 tuổi chú cũng nói là gai. Rồi Dạ. tới giờ là tới năm 64 này là chú không nói chuyện nữa. Ồ, vậy là chú năm nay là bị bao nhiêu năm mà cô? Dạ cũng như 27 tuổi và tới giờ là tới 64 là 37 năm. Dạ. Rồi ăn uống này kia thì sao cô? Ăn uống thì nhà đem ra nấu cơm đem ra, nhiêu ăn nhiêu. Dạ. Rồi bình thường rồi những cái tiền chi phí tiền bạc rồi ăn uống này kia thì chú thế nào cô? Dạ, chi phí này kia thì anh em cũng khổ quá, lo được gì ăn đấy. Dạ. Dạ. Cô cô nhìn sao mà cháu nhìn cái kiểu như là nó bị giống như là căng thẳng vậy cô ha. Dạ. Nhìn lạ ha. Dạ, coi nè quý vị ơi. Nè chú nè. Không nói gì với ai chứ vậy hoài đó. Vậy hoài đó. Còn bình thường tắm rửa có tắm rửa được của chú không cô? Lâu thì nó cũng nó tắm. Tắm ha. Dạ. Dạ. Em nói nhà thì cũng thằng nghèo khổ quá, nó đi mần á. Dạ. Lâu thì nó cũng đun nước nó tắm. Dạ, trời ơi, nhìn coi chú nè. Nè. Lúc mà lần cuối cùng mà chú nói chuyện là chú nói thế nào cô? Chú ít nói lắm. Cũng như chú nói chú thấy vậy thôi rồi xong rồi. Nào quý vị nghĩ nè, quý vị xem nè, 37 năm trời mà nằm như thế này nè quý vị. Chị xem nè, đây nè. Đó, ở chuồng vậy đó quý vị xem. Cái khó khổ không? Không nói chuyện, không nói gì hết trơn luôn, 37 năm trời đó quý vị. Đi nhìn nè. Nói vậy coi. Chú biết niệm Phật không cô? Dạ đó là tôi nói là hồi còn biết là nhậu ở nhà tu nhất cảm giác đi làm thuốc lắm. Dạ vậy ha. Cái này chắc là do là có gì gọi là có lỗi với trời Phật nè, bởi vì trời Phật mới hành gì mà cô. Cái kiểu rồi đi cũng hồi xưa nhỏ dân lứa Dạ. cá mà chết mà thổi để trên bán để dành cho mẹ mà thấy mẹ mà cánh án hư là để dành cho mẹ đó. Dạ. Có hiếu vậy sao vậy? Cảm động với cô ha. Chắc do nghiệp hồi xưa mình đi bắt cá ăn câu đó cô. Dạ, nghiệp con nào thì con không biết. Cô. Nhà cô gần đây không cô? Cô hồi nãy cô ở Đẳng đó cơ. Dạ, là ở Đẳng là ở đường này mình đi qua bên đó. Đây đi Đẳng luôn, ở đất ở Đẳng luôn. Dạ. Đâu mấy nhỏ đi rồi. Rồi mình ở đây vậy rồi mình có muốn cắt cái chỗ này lên hay là sao không cô? Sao không thấy cắt gì chân hay cô? Giờ ví dụ cô muốn cắt thì dừng cái này cho gió đừng lấy á. Dạ. Tại ảnh cũng có cho anh ta cho 3 cây cũ làm. Dạ. Tại mưa quá mưa không làm sợi. Chứ ông chú ông gì nhìn thấy ông tội nghiệp quá nào quý vị xem nè. Ông chằn như ngọng gì đó quý vị. Nè, không có gì để ấy chân nè, quý vị coi nè. Mà không nói chuyện gì hết nha. Đặc biệt là không nói chuyện gì hết. Chỉ vậy thôi đó quý vị. Chú ơi. Chú ơi. Chú con hỏi vài câu chú ơi. Vậy là không nói chuyện được. Cái gì ơi? Ông không nói chuyện gì hết á, ông cứ vậy không đó. Rồi bình thường ổng đái vệ sinh này kia rồi sao cũng Có nhiều khi đá xuống đó, có nhiều khi đá lên đây chị nữa, nhỏ em này nữa. dạ. Có chuyện gì nữa. Dạ, dạ. Dạ. Ở đây cũng nhà gần đây cũng có chị em. Dạ không có, ở đây là gần không, ở đây là chị Mười đó nè. Dạ. Ở trước anh Chính đó, còn ở trước là thằng Thứ Út á. Dạ.
Còn cô là cái gì? Tôi thứ năm, chị cô còn thứ năm. Kìa, nó có nước Con xịt, gì có gì chị đó. xịt, tại vì nghề tao nghèo quá, tao đi bằng tối ngày có bả, quay lại bả cho ăn. Dạ. Ăn hàng ngày là bà chị Năm bả cho ăn, còn gì tao khổ tao đi bằng không à. Dạ. Có hai chồng, mấy đứa nó có vợ, có hai thằng trai nó bên vợ. Đi làm này giùm cái mực. Nước thì ông uống hả? Rửa thì có dơ quá. Nước này là chú uống thôi. Rửa thùng đi mà. Vậy đó. Dạ. Còn lúc trước là con nghe nói là cái chỗ này là không có cái chỗ máy hiên luôn hả? Không có cái gì hết. Đây cô không nói gì mà còn chú thấy mưa quá mưa mới cắt. Còn cái chỗ này xích mọi người biết có sao không? Đâu mà xích phải xích vậy? Giờ đi mất. Phải đi mất hả? Cái này mà đi mất là công an bắt đấy nha. Bởi vì sợ. Dạ. Hồi mà mẹ còn sống á, rồi mẹ còn tới giờ. Dạ. Rồi cái giờ mình cũng theo. Dạ. Hồi mà mẹ sống rồi mẹ còn tới giờ mình còn luôn, bà nó sợ con phải đi mất. Dạ. Bà không chịu bà đi á. Bà nói thôi đi mất tội nghiệp nữa thôi đi cột lại. Dạ. Vậy chắc lúc còn mẹ chắc bả ra bả lo hả con? Bà ha? lo lắm. Bà cho ăn như trưa bà về trà đường. Đó là gì á? Rồi bà cho ăn. Phải chi mà chú lên mà chú biết niệm Phật này kia thì quý quá, mà chú không biết niệm Phật. Tại vì cô lâu quá cô bây giờ làm sao? Quốc Thành lại, Quốc Thành sẽ lấy cái máy giảng ở đây cho chú nghe niệm Phật. Chứ thôi chú gì hoài thấy tội nghiệp chú quá. Dạ. Thôi cái gì khi cô cúng sáng cúng chiều cúng còn này có tên tuổi nữa. dạ. Cô có thể là kêu chú lên chú đứng dậy cho con quay một đoạn cho con được xem không? Nè ngồi đứng dậy đi con. Đứng dậy nè, đứng lên đây nè, đứng lên. Đi. Tao biết bây giờ. Không làm. Dạ. Như chắc xưa nay biết xính lộ kim bởi vì tại hơi quá. Đúng rồi. Còn bình thường mình mặc cái dây mặc bển kìa. Mặc đồ cho chú thì chú làm sao con? Mặc đồ với ngay đặt đồ xé hết trơn. Xé trơn. Dạ. Mà cũng không mấy cũng ngồi lết trà lên cái nhiều lắm, ngồi đây nằm đây có nhiều khi ngồi lết trên đây nó rơi giấy quá. Còn cái chỗ này là lúc trước là cái gì đây? Cái gì thấy trà lết dưới quá rồi gì làm là làm này lâu gì đó hả? Lâu lắm rồi đó. Bởi vì thế sao mà thì có cái bãi đất trống ở đây, có cái cục này ở đây gì? Chỗ này có mộ mà cái gì đây? Đâu có đâu, làm chơi ở chứ để bò dưới đất không à. Dạ, rồi mình tội nghiệp quá ha. Dạ. Thôi thì chiếc đi làm cũng thôi thì quý vị nếu mà ai mà có lòng hảo tâm thì cứ gọi điện cho Quốc Thành, thì Quốc Thành sẽ xuống đây giúp đỡ cho cái hộ gia đình này hoặc cho chú này để cho chú có nơi để ngồi nằm nghỉ, tại chắc chú bị căng thẳng hồi xưa có tội lỗi đó quý vị ơi. Thì cô bình thường cô cúng lại này kia cho cô có hồi hướng cho chú không cô? Có chứ. Dạ. Có nhiều khi trưa ngồi xong cũng niệm. Dạ. Đấy ví dụ thấy cho đứa khỏe được thì cho khỏe. Dạ. Coi đời thôi chứ cái thời bây giờ. Dạ. Đời hào quân gần hết rồi cô. Hết rồi. Mình nghe giảng thầy biết rồi. Dạ. Chú ơi, chú ơi, chú biết niệm Phật không chú? Nam mô Di Đà Phật chú ơi. Biết niệm Phật không chú? Nam mô Di Đà Phật. Giật ra để giật. Giật cái lấy không được. Dạ. Niệm Phật thử coi. Nam mô Di Đà Phật đi chú. Nam mô Di Đà Phật. Niệm Phật đi. Nam mô Di Đà Phật đi chú. Niệm Phật ơi, Nam mô Di Đà Phật. Chú thì trước kia chắc chú có căn tu lắm, bởi vì xong rồi sau này cái chú bị nghiệp quả gì đó gọi lại nên chú như thế này đó quý vị, nhìn rất là tội nghiệp luôn. Chú coi nè, là không dám đứng gần chú đó, sợ chú giật, cứ vậy hoài đó quý vị ơi, tội nghiệp. Dạ. Cô thu phai lắm. Dạ. Mình thấy tội nghiệp quá cô ha. Dạ. Không biết gì hết trơn cô, giống như là nít gì hả cô? Dạ. Ví dụ là đang nằm đói bụng thì kêu dậy ăn cơm là ngồi dậy lấy sao cơm ăn. Chú có biểu hiện gì lạ không cô? Dạ không. Chắc tối này kia chú có hay làm này kia lạ gì không? Giấc tối giấc đêm ha. Dạ. Có nghe em. Giấc ban đêm á 14 chăn gầm rồi không có ngủ. 400 đồng rồi. 29-30 độ không có ngủ. Vậy là 14 chăn gầm là chú không có ngủ hả cô? Không, thức sáng đêm luôn. Ồ, nhìn lạ ha. Rồi cái bắt đầu ở mấy đứa nó làm ở ngoài đồng nó gặp cái cục lửa trên trời xa xuống. Cô đây cô có thể kể cho con nghe không cô? Dạ. Là 14 chăn gầm là 29-30 14 chăn gầm là không có ngủ. Dạ. Là thức nói chuyện xàm cái cô gìn ra là không có ai chứ. Dạ. Nói chuyện mình nên ha. Dạ. Rồi cục lửa đâu trên trời xa xuống ở đây chuyên môn luôn. Là cục lửa là màu gì cô? Màu đỏ. Ồ ghê không hả cô ha? Là giống như là xa xuống. giống như đang nói chuyện với chú gì đó hả cô? Có cục lửa. Không thấy mình nên gì thấy người ta thấy nhiều lắm. Mấy đứa đi đồng ếch bắt cua. Dạ. Nó thấy á. Dạ.
Còn ha 29 30 với gầm lớn gầm rồi là không bao giờ ngủ luôn. Nói chuyện gì nè, không đâu có đánh đập gì đâu, tôi lại không có ngày tôi tắm cửa không. Không phải ý gì sợ là lấy ba cái này mấy chú lấy là không được. Dạ. Có chỗ không giật. Rồi gì gần thứ ơi, không có ai chứ nói chuyện mình đâu. Dạ. Vậy là quý vị ơi, thì thường thì chú bình thường thế này, còn những ngày bình thường thì chú ngủ bình thường luôn. Còn những ngày 14, 15, 29, 30 là chú không ngủ. Giống như là những ngày đó là ngày linh, ngày thiên vậy đó ha. Nói chuyện với chăn này kia vậy đó quý vị ha. Dạ. Nhìn nào ha, coi nè. Bị nhà sát bên nè. Vậy nghe, ủa ông này nói chuyện với ai hả? Cái đi ra giùm là không có nói chuyện với ai, nói chuyện gì đó. Dạ. Không có ngủ. Quá. Con là sợ gì chết trước cổng đó. Lần đầu tiên thấy không? Lần đầu tiên con thấy gì luôn đó. Mà con cái mấy ngày đó là ổng ngủ thì ổng thức dữ dằn luôn. Sao mình suy đoán cái cục lửa đó là lửa gì? Mình không biết, không phải mình nên thấy nhiều đứa thấy nó đi đồng nó thấy á. Dạ. Nó bắt ếch, bắt xôi ếch xôi đồ là nó thấy cục lửa trên trời xa xuống. Mà cạnh này nhiều nhất. Thường thì mà cô có thể là mấy đứa nhỏ đó nói lại là cục lửa màu gì không cô? Nó nói màu đỏ có, màu xanh có, nhiều nó nói gì đó. Dạ, thường cũng đi quay tâm linh là thường cục lửa màu xanh có nhiều, xanh nó nhiều lắm. Xanh ít này đỏ nhiều. Có khi nào mà nó xẹt gì đó, còn mình có điện thoại mình quay cái để mình đâu có biết đâu. Tôi đâu biết xẹt điện nữa thoại đó. cũng biết quay đi tôi. Cô bắt không à? Không có biết. chụp hình đó, Có mấy đứa nó đi bắt ốc, nó đi sửa ếch ra kìa. Nó thấy tàn. Đó, chạy ông Bảy có cục lửa trên cạnh này là xa xuống. có nó vụ xa xuống mình còn chụp gì đó. Ở đây làm cái gì để mình giúp đỡ cho chú gì con? Gì hả? Dạ. Gì đâu, gì nghèo lắm, gì đi bằng không à. Gì chỉ là ra công cất đáy đồ chùa sạch sẽ thôi. Cô là Cô sinh thư mời. Còn rồi năm cho ăn. Dạ, Năm bả không giá, bả không có đi làm, còn cô đi làm thuê mà. Rồi cô không, bả là sáng nó đem lại cho ăn, rồi trưa bả cho ăn. Rồi, chứ gì cô không có, cô đi bằng không, tại bữa nay cô thức đêm không à. Chứ tôi đi làm bữa nay cô ở nhà, có chị Năm là bả thông giá bả cho ăn hàng ngày. Vậy này cô có thể tắm cho con coi được không? Tắm được luôn. Rồi dẹp coi cái mời đi cho Rồi để cô tắm này, bắt con nhỏ này thịt nè. Bắt con nhỏ thịt nè. Dạ, tắm anh, lạnh tắm nói không? Vậy là không chịu tắm, lạnh không chịu tắm. Không. Cái gì? Anh không tắm không? Tắm đi. Nè, hút cái gì đó. tôi thuốc hút rồi. Để tôi vô tôi lấy thuốc hút cho. Ở đây tôi vô tôi lấy thuốc hút. Rồi tôi lấy cái thao ra tôi tắm xong thì cho. Bắt thằng này xịt. Mày xịt nha. Ở đây có mấy đứa nhỏ này, bây giờ đứa nhỏ nó xịt cho chú tắm sạch sẽ nè. Cho chú nè. Đây sẽ bong bóng chứ mừng. Lạ lắm bây giờ. Chưa bao giờ Bảo Khanh được thấy được cái chú này nó như thế này luôn. Chắc là do trước kia chắc có nghiệp về với làm tội lỗi dữ lắm. Không mà tôi nói là với chú nè. Má tôi là có thằng này hiền nhất. Dạ. Sao vậy? Dạ. Mấy thằng kia dễ gì? Trước kia chú có hiếu lắm hả? Dạ, có hiếu. Mà không biết bệnh bây giờ. Là hồi nãy con nghe cô nói là chú lần cuối cùng là chú đi lợi chỗ nào mà chú bị gì con? Ở trong cũng như Ba Thê trong Ba Thê nước sạch. Ba Thê nước sạch đó. Dạ. Đi ngang cái đi cắt lúm mướn á. Dạ. Đi về đi ngang cái Nhị Tỳ. Dạ. Đi nó đi thấy trên trời xa chú cục lửa lớn. Dạ. Là cấp mới bệnh đi về đó nha. Dạ. Mình tra hỏi coi chị bị sao á. Cái nó nói vậy. Thì tới giờ luôn. Dạ. Có là bơm vô trong cái nồi con. Chuyện ly kỳ quá ha. Bây giờ thì bắt đầu xuống đây thì có nhờ các cô các dì tắm cho chú này xem coi chú phản ứng thế nào với nước coi nha quý vị. Chú lạ lắm, mặt của chú nè. Năm nay là bao nhiêu tuổi rồi cô? Dạ 64. 64 ha. 27 giờ 64. Là 37 năm hả con ha? Dạ. Dạ. Chưa đâu mà. Chờ cho bông đi, chỉnh cái gì chờ cho bông. Này, vào thứ đi. Ở dưới đi, sao đi mình. Ngồi xuống Sạch sẽ rồi chú ơi. Cô niệm Phật Nam Mô Di Đà Phật cho chú nghe đi cô. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật. Ngồi lấy cái kéo này nha. Tại vì cộng như nó xài xa đầu thôi. Pha. Nó nhớ nhạt đi. 2 bịch. Tắm lần 2 bịch thôi. Thường là một tuần mình tắm lần hay là một tuần tắm 2 lần cô? Cô không, cô nhìn khi mấy đứa này ngủ và 10 tới 17. Cái nhưng mà bữa nay cô cũng hơi mệt quá trời mà. Mày nha, không phải mà quỳ. Lâu mới tắm lần ha. Dạ.
Chú cũng rất khó khăn tắm lắm mà. Cũng được chứ không. Dạ. nghe rồi ha. Dạ nghe. Mà quên cắt sẵn rồi Nam ơi, tức thiệt. Quên cắt sẵn cho ông à. Số đứa thôi gì số đứa thôi. Vậy là coi gà đi. Ông Lu hả? Tôi tắt rồi. Nhắm mắt lại chú, nhắm mắt lại thôi sợ bệnh chú. Dạ. Lấy mặt Mình chào thấy chào tội mặt nghiệp đi. quá ha. Nam mô Phật. Đi Lu hả? Phải chào mặt đi vậy. Chào mình đi, chào phụ tiếp đi. Mẹ quên lấy cho con bột cho cha mình. Cũng như nít với heo quý vị coi nha. Lạnh chú lạnh nè. Dạ đi lấy này chào tiếp đi, chào tiếp người đi, cho sạch nè. Trời, chứ sao mà không có con tay ngắt không được. Thiệt. Chạy đi, chạy vô thôi. Dạ đi đại đi. Cho ngà dịch nè. Cha đi. Dịch cha mẹ. Chạy đi. Lấy cái thau có Dạ. lấy trên đầu xuống lấy xà bông nó mình chạy dưới luôn. Tận dụng. Rồi chạy đi. Xà bông mình nhắc không được ra. Con tay nhắc cho tôi cái này. Rồi ông cứ đi. Đó là Lu hả? Tôi thúc hoài hả? Tôi hẹn tôi dừng Út. Tôi dừng Út với thằng Út em luôn hả? Dạ. Tôi dừng Út á. Ông đâu có làm Vậy là có lần nào mà ổng bị vậy xong rồi ổng nói chuyện là có lần nào nói chuyện không con? hồi lúc đó ông mới nói chuyện lắm nha. Ông nói chuyện từ mấy năm nay. Mấy ngày này. Dạ, ở trước ổng có nói chuyện không cô? Không, bây giờ mấy năm này nó nói Có lúc ông đi ra thằng kia ông xin thuốc, ông xin kia nó không hút. Thằng kia nó không hút. tại mọi người mà có cái gì lao chạy làm thế này lại. Lạnh chú à. Mình không để cái mền nào bự bự đây cho chú ha cô. Cái mền ông xé chưa? Xé hả? Đất cà su đó. Thiệt ơi. Đất cà su không? Xé bỏ chưa? Và điều có cái mền này trời mưa đất à. Cho mưa đất. Dạ. Dạ. Mùng nha, không biết xé biết gì mùng nữa. Đứng lên đấy. Đứng lên. Không kêu mắt thì bạn. Trà luôn nè. Mắt thì chai gì đó Ngủ luôn, trà chưa ngủ rồi. Ở đây nhà có chị em chứ không có chị em chắc chết luôn quá cô ơi. Tôi ghét tôi mà không ghét cái này dữ lắm. Mấy năm rồi mà Mấy tôi sợ mấy tôi chứ lắm. Trà cái mặt Hên có mấy chú ở đây gặp đây mấy chú lợ mấy chú cắt cái này giùm có chỗ để che nắng che mưa chứ thật sự thấy khó khăn quá. Mấy cục đá này là hết hư rồi. Hết vậy rồi. Dạ. Chú ăn uống như người bình thường ta không cô? Đem ăn chưa nè? Đem ăn nhiều ăn. Chú nói bụng nha. có chưa, có nhiều khi nằm đó, tôi nói ăn cơm thì là ngồi vậy không ăn. Không có cái chuyện. Nó mấy năm nay Hồi lúc mới bệnh nói chuyện dữ lắm. Chắc do bị giống như là bị căng thẳng á, cái cấm khẩu mình không có nói chuyện được luôn. Đúng là sao nó nghe nào lúc đó có thằng cháu chết nè, thằng cháu mới chết cái chồn cho ông lấy cái len với cái thùng đó ông đào lên, ông nói chó chết đức thầy cứu cuộc sống này để cho ưa này cứu thằng này sợ. Nửa đêm ông ngăn môi lên. Ồ ghê vậy? Dạ. Ông nói ông cứu sống á. Dạ. Một cái thấy quá trời. Ông nói chó chết đức thầy cứu cuộc sống này. Rồi. Để tôi vô Lấy cái gì lau chổng hả cô? mắt bà. Rồi đi vô lấy cái gì cho cái áo quên. ngày trời lúc chưa cha là chịu bệnh luôn. Dạ đúng rồi, không có tôi che thấy vô Thấy bảo. Con nãy giờ con cũng quay chú nhiều rồi. Thì thật sự thì con cũng có vài câu hỏi muốn hỏi cô. Đó là bây giờ chú gì nè, mà con thấy gió này kia đồ cũng gần tới đông rồi. Thì cô có cần cái gì để giúp đỡ cho chú đặng ba chung quanh là sao cô? Cũng như dừng cái này là dừng lên xây tại sao mình không làm bằng tiền chế cô mà xây cô? Tiền chế là sao? Và tiền chế là thiết Chứ ấy hả? dạ Khi sao cũng được, ví dụ còn giúp cho gì thiết sợ không đập ha. sao đập Mình xây gạch luôn. xây gạch ha. Dạ. Xây cái bức từ đó qua đó vậy đó. Bức gạch thì chắc không đập được đâu. Dạ. Cái này mình tiền chế chắc không đập á. Dạ đúng rồi. Thôi thì quý vị ơi, chị Quốc Thành cũng xin nói với quý vị một vài điều. Đó là bà cô đây thì cũng xin cho em mình một cái nơi là xây gạch lên, và chắc có tầm 20 đổ lại, đúng không cô? Dạ cỡ đó hết cô ha.
Dạ, nhìn nào quý vị ơi, nhìn tội nghiệp lắm. Chứ bây giờ chú bị căng thẳng như vậy nè. Mà có dừa khô khô là mình mừng. Bữa hổm thì Út Thành được biết là cái chỗ này không có chỗ cái chòi đâu, không có cái miếng thiết ở trên, chỉ có dưới đây vậy thôi. Nắng Trống lỏng thôi, không có gì. Chú luôn Trống lỏng à, không trống trống lỏng ở chân luôn. Ừ. Bây giờ được các chú các anh dựng lên chỗ này thì thật sự rất là quý cho chú. Mọi người xem nè. Để ra đi ấy. Dạ. Do là chú có làm tội làm phước gì đó, làm tội bởi vì bây giờ nó bị như vậy. Nếu ai có lòng mạnh thường quân nào có lòng hảo tâm thì cứ gọi điện cho Quốc Thành thì Quốc Thành sẽ xuống đây giúp đỡ cho chú xây cái chỗ này lên cho nó được thoải mái cho chú ở, chứ mình không biết còn người có gì đâu. Thôi thì Quốc Thành sẽ xuất ra 500.000 là quỹ của Quốc Thành để giúp đỡ cho cô, có tiền để cô giúp đỡ đồ ăn đồ uống cho chú ha quý vị. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật. Thì con Quốc Thành cũng đến đây để gặp cô đây, cũng thấy có một người em là bị căng hành đã 37 năm hả cô? Dạ, 37 năm. Nhìn nè quý vị xem nè. Xem căng hành như thế này nè quý vị. Tất cả để đây đi rất Ở chuồng tối ngày luôn, không có mặc gì hết. Thì thôi thì Quốc Thành cũng xin gửi cho cô đây 500.000 để cô có tiền để cô lo ăn uống này kia cho chú ha cô. Dạ. Còn nếu ai có gì các vị mạnh thường quân nào có lòng hảo tâm mà giúp đỡ cho chú đây có một nơi ăn ngủ thoải mái, tại vì chú không biết nói chuyện quý vị, chú bị giống như là bị chờ Phật nó làm tội phước gì đó. Rồi Quốc Thành không biết chuyện đó nên là chú cứ ở chuồng như thế này, chú không có mặc đồ quần áo gì hết, ở đây 37 năm trời đó quý vị. Thì lần đầu tiên mà Quốc Thành thấy ở An Giang mà gặp được chuyện lại như thế này luôn đó quý vị. Quý vị ơi, nếu ai có lòng hảo tâm, các mạnh thường quân gần xa ở ngoại này kia, ai có lòng hảo tâm thì cứ gọi điện cho Quốc Thành hỏi chi tiết hơn thì Quốc Thành sẽ giải thích cho quý vị nha. Thì đây nè quý vị ơi, lạnh quá mặc áo ở đó quý vị, chứ không bao giờ chịu mặc áo. Thôi thì xin Quốc Thành xin kết thúc video tại đây. Cô có lời nào nói chuyện với các mạnh thường quân, các bá tánh gần xa mà giúp đỡ cho cô không cô? Dạ, cô thì không biết ai nhưng mà cô nhà Quốc Thành giúp mình nói giùm cô thôi. Dạ. Chứ cô không biết nói sao giờ. Dạ, dạ nha cô. Dạ. Cảm ơn cô. Dạ. Thì cô muốn xây lên chỗ này ha, Dạ. cho có ông chú ông ngủ nghỉ thoải mái. Gió phải